Phùng Thiệu Phong gửi hoa tặng sinh nhật lần thứ 40 của Triệu Lệ Dĩnh khiến dân tình dậy sóng. Vào sáng sớm hôm ấy, làng giải trí Hoa ngữ bỗng rộn ràng hơn bao giờ hết khi truyền thông bắt đầu lan truyền hình ảnh một bó hoa hồng trắng muốt và sang trọng được gửi đến địa chỉ nơi tổ chức sinh nhật lần thứ 40 của Triệu Lệ Dĩnh. Điều đặc biệt khiến cư dân mạng bàn tán xôn xao chính là tấm thiệp nhỏ kèm theo bó hoa, có dòng chữ đơn giản nhưng đầy ẩn ý: chúc em tuổi 40 luôn rực rỡ và hạnh phúc. Chỉ với một chữ ký ngắn gọn ấy, người hâm mộ lập tức liên tưởng đến một cái tên quen thuộc, Phùng Thiệu Phong. Khoảnh khắc này nhanh chóng trở thành tâm điểm của mạng xã hội. Các diễn đàn, trang tin và hội nhóm fan gần như bùng nổ khi nhiều người khẳng định bó hoa chính là món quà sinh nhật đặc biệt mà Phùng Thiệu Phong dành cho Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ từng là vợ, cũng là bạn đời một thời của anh. Dù hai người đã ly hôn từ lâu, nhưng mối liên hệ giữa họ vẫn chưa bao giờ thực sự đứt đoạn, đặc biệt là vì họ có chung một cậu con trai. Chính điều đó càng khiến hành động này trở nên đầy ý nghĩa và gây xúc động. Trong buổi tiệc sinh nhật ấm cúng, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện với vẻ đẹp thanh lịch, rạng rỡ và đầy tự tin. Chiếc váy trắng đơn giản nhưng sang trọng khiến cô toát lên khí chất của một người phụ nữ trưởng thành, thành đạt và xinh đẹp. Ánh đèn vàng nhẹ bao quanh khiến khung cảnh trở nên lãng mạn như một bộ phim ngôn tình. Khi bó hoa đưa tới tay, nhiều người có mặt trong bữa tiệc đã nhìn thấy khoảnh khắc ánh mắt cô khẽ lay động, gương mặt thoáng nét ngỡ ngàng xen lẫn xúc cảm khó tả. Dù Triệu Lệ Dĩnh không phát biểu gì trực tiếp về bó hoa ấy, nhưng chỉ cần cách cô nhẹ nhàng ôm bó hoa, mỉm cười rất khẽ đã đủ để khiến người hâm mộ rung động. Nhiều người cho rằng đây chính là một minh chứng cho việc dù hai người đã không còn là vợ chồng, nhưng sự quan tâm và tình cảm dành cho nhau vẫn tồn tại ở một hình thức nào đó, nhẹ nhàng, kín đáo nhưng sâu sắc. Trong suốt những năm qua, mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh luôn là đề tài khiến công chúng quan tâm đặc biệt. Họ từng là một trong những cặp đôi quyền lực nhất làng giải trí Hoa ngữ, từ khi còn hẹn hò bí mật cho đến lúc kết hôn rồi có con chung. Dù đã đường ai nấy đi, nhưng những dịp đặc biệt như sinh nhật hay lễ Tết, cư dân mạng vẫn thường xuyên bắt gặp những hành động tinh tế mà họ dành cho nhau. Và lần này, khi Triệu Lệ Dĩnh bước sang tuổi 40, một cột mốc lớn trong cuộc đời, bó hoa ấy mang một thông điệp vô cùng sâu sắc. Giới truyền thông Hoa ngữ nhanh chóng vào cuộc, hàng loạt tiêu đề như Phùng Thiệu Phong lãng mạn gửi hoa mừng sinh nhật Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Triệu liệu có còn tình cảm, bó hoa trắng làm dậy sóng mạng xã hội, tràn ngập các mặt báo. Bình luận của cư dân mạng cũng chia thành nhiều luồng ý kiến. Một bên cảm thấy xúc động, tin rằng đây là hành động thể hiện sự quan tâm của một người đàn ông từng yêu sâu đậm. Một bên khác thì cho rằng có thể đó là một lời chúc mừng bình thường giữa hai người trưởng thành, văn minh và cùng chia sẻ trách nhiệm nuôi con. Một fan lâu năm của Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ: tôi đã theo dõi chị ấy từ thời còn đóng phim cổ trang. Thấy bó hoa ấy, tôi cảm thấy có một điều gì đó rất nhẹ nhàng và chân thành. Dù họ không còn là một đôi, nhưng cách họ cư xử với nhau khiến người ngoài cũng cảm thấy ấm lòng. Còn một cư dân mạng khác thì viết: Phùng Thiệu Phong luôn là người đàn ông có phong cách lịch thiệp. Gửi hoa vào ngày sinh nhật quan trọng như thế này cho thấy anh ấy vẫn dành cho Triệu Lệ Dĩnh một sự trân trọng nhất định. Bó hoa gửi đến bữa tiệc cũng không phải là loại hoa thông thường. Đó là hoa hồng trắng, tượng trưng cho sự tinh khiết, tôn trọng và tình cảm nhẹ nhàng xã hội. Chúc mừng sinh nhật tuổi 40, mong mọi điều tốt đẹp nhất sẽ đến. Không có tên ai được nhắc đến, không có hashtag cụ thể, nhưng thời điểm đăng bài lại trùng khớp với giờ diễn ra bữa tiệc. Chính điều này càng làm cư dân mạng tin chắc rằng lời chúc ấy dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh cũng đăng tải một loạt ảnh sinh nhật cá nhân trên trang cá nhân với lời cảm ơn ngắn gọn: cảm ơn những lời chúc tốt đẹp, cảm ơn vì đã luôn bên cạnh tôi. Dù cô không trực tiếp đề cập đến tên Phùng Thiệu Phong, nhưng nhiều người hâm mộ đã phát hiện bó hoa hồng trắng ấy xuất hiện rõ ràng trong bức ảnh chụp góc bàn tiệc. Khoảnh khắc ấy lan truyền với tốc độ chóng mặt trên các nền tảng mạng xã hội. Những người từng yêu nhau sâu đậm, dù thời gian có khiến mối quan hệ thay đổi, nhưng một phần ký ức và sự quan tâm vẫn còn đó. Hành động gửi hoa sinh nhật có thể chỉ là một lời chúc đơn giản, nhưng cũng có thể là cách để Phùng Thiệu Phong bày tỏ sự trân trọng dành cho người phụ nữ từng cùng anh trải qua những năm tháng đẹp nhất. Nó không ồn ào, không khoa trương mà lặng lẽ và dịu dàng, giống như cách hai người đã chọn để đối mặt với cuộc sống sau ly hôn, tôn trọng nhau, cùng nuôi con và giữ lại những điều tốt đẹp nhất trong ký ức. Không ít fan lâu năm bắt đầu hy vọng về khả năng tái hợp giữa hai người. Trong những năm gần đây, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều tập trung vào sự nghiệp riêng, nhưng cũng không tránh khỏi những khoảnh khắc song hành đầy trùng hợp. Từ việc bị bắt gặp cùng đưa con đi chơi, cùng xuất hiện tại một sự kiện lớn, cho đến việc gửi hoa chúc mừng như thế này, tất cả khiến tin đồn tình cũ chưa dứt càng thêm bùng lên. Tuy nhiên, cả hai phía đều giữ thái độ im lặng, không phủ nhận cũng không xác nhận bất kỳ tin đồn nào. Có lẽ đối với họ, tình cảm bây giờ không cần ồn ào như trước nữa. Điều quan trọng nhất là sự bình yên của con trai, là cách hai người vẫn giữ sự tử tế với nhau dù không còn danh nghĩa vợ chồng. Bữa tiệc sinh nhật lần thứ 40 của Triệu Lệ Dĩnh vì thế trở thành một kỷ niệm đặc biệt.
không chỉ vì sự trưởng thành và bản lĩnh của nữ diễn viên sau nhiều năm cống hiến cho nghệ thuật, mà còn vì bó hoa lặng lẽ ấy, món quà không nói thành lời nhưng chứa đựng cả một câu chuyện dài, một câu chuyện về tình yêu, về ký ức, về sự trân trọng của hai người từng là cặp đôi vàng của làng giải trí Hoa ngữ. Dù tương lai có ra sao, người hâm mộ tin rằng mối quan hệ giữa họ sẽ luôn có một chỗ đứng đặc biệt, bởi đôi khi, không phải mọi câu chuyện tình yêu đều cần một cái kết tái hợp lãng mạn, chỉ cần sự tôn trọng, thấu hiểu và dịu dàng cũng đủ để người ta nhớ mãi. Và bó hoa sinh nhật ấy, có lẽ sẽ trở thành một dấu mốc khó quên trong hành trình của cả hai. Sáng hôm ấy, bầu không khí của làng giải trí Hoa ngữ như sáng bừng lên khi hàng loạt hình ảnh từ bữa tiệc sinh nhật lần thứ 40 của Triệu Lệ Dĩnh lan truyền khắp mạng xã hội. Không phải những màn trang trí xa hoa hay những ngôi sao tham dự làm dậy sóng cộng đồng mạng, mà chính là một bó hoa hồng trắng muốt sang trọng được gửi tới sảnh tiệc với tấm thiệp chỉ vỏn vẹn vài chữ nhưng đủ khiến hàng triệu con tim rung động. Chúc em tuổi 40 luôn rực rỡ và hạnh phúc. Dòng chữ ấy, đơn giản, ngắn gọn nhưng lại mang theo cảm xúc sâu sắc. Ai cũng biết rằng chữ F kia không phải ngẫu nhiên. Trong số những người có liên quan đến Triệu Lệ Dĩnh, cái tên Phùng Thiệu Phong lập tức được nhắc đến nhiều nhất. Chỉ trong vài giờ ngắn ngủi, từ khóa Phùng Thiệu Phong gửi hoa leo lên top tìm kiếm của nhiều nền tảng mạng xã hội Trung Quốc, hàng trăm bài viết, hàng ngàn bình luận cùng vô số lời đồn đoán lan truyền với tốc độ chóng mặt. Bó hoa hồng trắng được gửi đến không chỉ là một món quà đơn giản. Hồng trắng tượng trưng cho sự thuần khiết, sự tôn trọng và tình cảm bền lâu. Điều đó khiến nhiều người tin rằng Phùng Thiệu Phong không chỉ muốn gửi lời chúc mừng sinh nhật đơn thuần, mà còn muốn nhắn nhủ một điều gì đó sâu kín, riêng tư hơn, có thể là lời cảm ơn, lời chúc phúc, hoặc cũng có thể là một chút hoài niệm. Bữa tiệc sinh nhật được tổ chức trong không gian sang trọng với ánh đèn vàng ấm áp và âm nhạc nhẹ nhàng. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong chiếc váy trắng tinh khôi, dáng vẻ thanh lịch và tươi trẻ dù đã bước sang tuổi 40. Gương mặt cô rạng rỡ, đôi mắt sáng long lanh như phản chiếu cả một quãng đường dài đã trải qua. Khi bó hoa được trao tận tay, người ta nhìn thấy cô khẽ dừng lại, đôi môi mỉm cười rất nhẹ, không cần lời nói, biện và bình tĩnh hiếm thấy giữa showbiz thị phi. Chính vì thế, bó hoa sinh nhật lần này như một bó hoa được đặt từ một cửa hàng hoa cao cấp quen thuộc mà Phùng Thiệu Phong thường xuyên sử dụng trong những dịp quan trọng. Thông tin này càng khiến cộng đồng mạng thêm phần khẳng định người gửi chính là anh. Tối cùng ngày, Phùng Thiệu Phong đăng tải một dòng trạng thái ngắn trên mạng xã hội cá nhân, chúc mừng sinh nhật tuổi 40, mong mọi điều tốt đẹp sẽ đến. Không gắn tên ai, không tag, không hashtag, nhưng thời điểm đăng bài lại trùng khớp hoàn toàn với thời gian diễn ra bữa tiệc. Dưới bài đăng, hàng nghìn bình luận ùa vào, trong đó phần lớn là lời cảm thán từ người hâm mộ. Phùng Triệu Lệ Dĩnh sau đó cũng đăng loạt ảnh từ buổi tiệc sinh nhật. Bức ảnh cô cầm ly rượu, mỉm cười rạng rỡ bên cạnh bó hoa hồng trắng trên bàn trở thành khoảnh khắc viral mạnh mẽ. Dù cô không nói gì, nhưng dường như mọi người đều hiểu đây là một lời chúc mừng từ người đặc biệt. Suốt nhiều năm sau ly hôn, giữa hai người chưa từng có những màn đấu khẩu hay công kích như nhiều cặp đôi khác trong giới giải trí. Họ luôn giữ thái độ im lặng, ôn hòa và cùng nhau nuôi dưỡng con trai chung. Thỉnh thoảng, cư dân mạng vẫn bắt gặp hình ảnh họ cùng đưa con đi chơi hoặc xuất hiện ở cùng một sự kiện. Chính vì thế, hành động gửi hoa lần này được xem như một khoảnh khắc nối dài của mối quan hệ chưa bao giờ thực sự dứt hẳn. Một chuyên gia truyền thông tại Bắc Kinh nhận xét đây là một cách thể hiện tình cảm rất tinh tế. Nó không tạo scandal, không gây áp lực, nhưng lại truyền tải thông điệp mạnh mẽ. Trong thế giới showbiz đầy thị phi, cách cư xử văn minh và dịu dàng như vậy thực sự đáng quý. Thậm chí, nhiều người hâm mộ còn bày tỏ hy vọng rằng biết đâu, trong tương lai, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thể một lần nữa tái hợp. Họ cho rằng cả hai đều đã trưởng thành, đã trải qua đủ sóng gió để hiểu giá trị của nhau. Nhưng cũng có nhiều người bình tĩnh hơn, cho rằng tình cảm không nhất thiết phải là quay lại. Chỉ cần họ vẫn giữ sự tôn trọng, quan tâm lặng lẽ, đó cũng là một cái kết đẹp. Theo một cách khác, một điều thú vị là ngay sau sinh nhật, cư dân mạng còn phát hiện tài khoản fan của Phùng Thiệu Phong âm thầm thả tim vào một bài đăng của fan Triệu Lệ Dĩnh. Hành động nhỏ này tuy không được xác nhận chính thức nhưng đủ khiến các fan đẩy thuyền, rầm rộ. Những bình luận như tình cảm chưa tắt, hai người vẫn còn duyên, hy vọng họ sẽ tìm lại nhau, ngập tràn các diễn đàn. Câu chuyện về bó hoa sinh nhật tưởng chừng rất đơn giản nhưng lại khiến cả cộng đồng mạng chao đảo, không chỉ vì nó gợi nhớ một mối tình từng đẹp như mơ, mà còn vì nó thể hiện một cách cư xử trưởng thành, tinh tế và đầy nhân văn trong thế giới showbiz vốn đầy ồn ào. Tuổi 40, một cột mốc không còn quá trẻ, nhưng cũng không hề già. Ở độ tuổi này, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành một người phụ nữ mạnh mẽ, độc lập và thành công. Còn Phùng Thiệu Phong, anh vẫn luôn giữ một vị trí đặc biệt trong cuộc đời cô, dù là người cũ, bạn đời, hay chỉ đơn giản là một người bạn đồng hành trong quá khứ. Và có lẽ, bó hoa ấy không chỉ là một món quà sinh nhật, mà còn là một lời nhắn nhủ, dù thế nào đi nữa, em vẫn xứng đáng với những điều đẹp nhất. Một hành động nhẹ nhàng nhưng khiến nhiều người tin rằng,
tình yêu dù đã qua đi, vẫn có thể để lại những điều dịu dàng và ấm áp nhất trong trái tim con người. Bữa tiệc sinh nhật lần thứ 40 của Triệu Lệ Dĩnh vì thế không chỉ là một cột mốc cá nhân của cô, mà còn là một khoảnh khắc đầy cảm xúc trong mắt công chúng, nơi một bó hoa nói thay ngàn lời. Và có lẽ, nó sẽ được nhắc lại trong nhiều năm sau này như một câu chuyện đẹp về tình cũ không hóa cho tàn, mà hóa thành ký ức dịu dàng không phai.